Xin chào anh em, ngày hôm nay ngày 6 tháng 12 2025, thương hiệu máy nhôm weihan tiếp tục chuyển giao công nghệ dòng máy khoét CNC Max 1600 cho khách hàng tại Mường Khương, Lào Cai. Dòng máy khoét cực kỳ đa năng với công nghệ màn hình cảm ứng 10,5 inch, động cơ cao cấp, motor vuông, công suất lớn, lượt 3 mặt. Dòng máy khoét được tất cả các loại hệ khóa, hệ nhôm trên thị trường hiện nay, đặc biệt là những dòng nhôm cao cấp như nhôm Max Pro, những dòng nhôm thủy lực. Anh em quan tâm về dòng máy khoét CNC Max 1600 thì inbox nhá. Dòng này đang được trợ giá với ưu đãi cho anh em, giá cực kỳ ok nha anh em. Xin chào anh em.